Alo. Rồi, chào mọi người. Thì chiều nay mình dẫn em mình đi tắm biển ở Phước Hải. Chiều nóng quá phải đi thôi, tranh thủ phải đi thôi. Đó, thì vùng biển này là vùng biển ở quê nên là đa số người dân địa phương tắm thôi, chứ ít khách du lịch lắm, nên tắm thoải mái lắm các bạn. Đó, đường đi vô cũng hoang sơ lắm, ta mới trải tạo ở sau này thôi, có mấy nhà. Đó, về đây là nơi thời tiết lý tưởng để tắm biển luôn, quá tuyệt vời. Chỉ còn mình nghĩ chắc sẽ đâu đó sao đó ở trước cái bàn tắm biển rồi. Tắm về mà mình phải đi sớm rồi, tranh thủ về tắm rửa cho đã. Tới nơi. Biển không có sóng luôn, gió gì trời, buồn vậy, không có sóng gì hết vậy. Đó, người ta đi tắm quá trời luôn. Hôm nay đông, trời ơi đông, nay cuối tuần đông. Mình tắm dưới đây nè, khỏi cần giữ xe. Thấy chỗ dây ba ở đây nè. Rồi, xin chào mọi người. Rồi, Khang bước xuống đây. Được. Rồi, hiện tại mình tới biển. Biển chiều nay quá đông. Qua đi tắm nè Khang. Cho quay cho mọi người coi. Đông quá trời. Mà nay không có gió gì hết trơn, biển im lìm. Đi qua đây tắm cho nó yên bình. Đó, đây là vùng bơi. Quá trời, quá trời. Dạ. Biển nó thấy sóng gì hết trơn, như sông. Đây, rồi tắm ở đây. Cho máy quay xuống test nước. Đây em trai mình. Nè hơi nước mát đó. Kệ hơi nước mát nữa. Nước không chịu nhau á. Không chịu thì nước ha. Thôi, quá phê. Đây, quá đông luôn. Đây nè. Trời ơi trời, đúng là có cái thấy này đã. Chùa hơi sâu rồi, vô. Phê. Tắm đi, tắm cho ướt đầu á. Biển này đục quá, ít người tắm không vậy, người tắm không đục dữ. Không có chuyến thôi chuyền được, đúng không? Tập bơi các bạn. Biển là bơi gào á, bơi một tay không nổi. Vậy hả? Có cái quá. Thấy biển áo quá rồi, có cái.
đái đại đi. Đái ở đâu? Không có thích dọc cát, mà mình chỉ thích tắm biển thôi. Chủ yếu mình đi xuống tắm mà, chứ mình không dọc cát. Nước gì mà đi tắm. Sâu quay mình cầm cái tay bớm được. Xíu nữa bạn dài đậu xanh đen mắm ghê. Ta kêu kìa ghê thiệt, mà áo phao đi xa dữ ớt cái bà nội. Vậy bữa chắc phải mua cái phao díu ở dưới biển, díu trên mặt thôi, chuẩn bị về thôi. Cuối tuần nè, wow. Thấy tắm xong chưa? Ai kêu nãy giờ ông rửa đầu đi? Nãy giờ xong rửa đầu đi. Rồi nói. Đây. Đâu rồi? Nói. Quay bạn chút người đó. Rồi nè, nói đi. Dạ. Bye. Bye. Bye mọi người. Bye ngồi đi biển xong rồi nè. Đi biển xong rồi giờ về nha. Cảm ơn về đi. Cho bụng bò. Bò thở nương mà.